Võ Tòng, Báo Bất Đồng chết rồi, mỗi câu từ cậu nói. Tôi chưa bao giờ nghi ngờ vụ việc này, mỗi câu từ cậu nói. Tôi hy vọng cậu không làm tôi nghi ngờ. Nghe Lỗ Mãi nói nhanh. Nhìn khuôn mặt lo lắng của anh ta, trong lòng Võ Tòng có một sự nghi ngờ nhỏ. Sếp Lỗ, tối qua lúc 8 giờ 40 phút. Thông tin mà tài xế taxi Lan Thành, Trương Hải Dương đã gửi cho tôi, Bao Bất Đồng rơi xuống sông Hoàng Hà phía dưới đường Tân Hà Đông. Cậu nói cậu chỉ biết vụ việc này tối qua. Đúng, tôi tin. Sếp Lỗ, tôi đã nói với Nhạc Sinh Hào một việc. Nếu việc đó bị tiết lộ, anh ta sẽ chết chắc. Sau đó là 40.000 máy thổi lửa, đưa giá xuất xưởng lên đến chỗ chúng tôi. Ý của cậu là gì? Điều mà Nhạc Sinh Hào có thể làm, đó là trừ khử Bao Tổng để bị đầu mối. Nếu không phải là tai nạn ngẫu nhiên, có người hại anh ta. Đó là lý do Bao Bất Đồng ra đi đột ngột như vậy. Bao Bất Đồng cần biết, 40.000 máy thổi lửa của anh ta đã bị Võ Tổng dùng chiêu trò lấy mất. Con người ai cũng có trái tim, không ngờ Nhạc Sinh Hào tàn nhẫn như vậy. Võ Tổng, chuyện cậu nói với Hào Tổng, tôi biết được không? Không nên biết. Sếp Lỗ, đừng viết ra, nghe trong tai anh thôi, ghi vào đầu anh là đủ. Nghe này, sếp Lỗ, tôi nói với anh ta, từ khi tôi nói cho anh ta biết vụ việc đó, tôi muốn mất đi một ngón tay, không phải anh ta, mà là anh ta. Mọi thứ về anh ta, kể cả anh ta sẽ biến mất, không còn gì cả. Cậu nói đi, tôi nghe đây. Nhạc Sinh Hào không phải là Nhạc Sinh Hào thật sự. Anh ta là giả mạo, tên thật của anh ta là Mã Chiêm Minh. 25 năm trước, 8 người trong gia đình họ Nhạc đã thiệt mạng trong một vụ hỏa hoạn, không tìm thấy người nào. 8 người đó là người nhà của Nhạc tư lệnh trong quân khu. Không ai biết cha anh ta đã sử dụng phương pháp gì. Dù sao đi nữa, cha anh ta đã giả mạo và thay thế anh ta thành Nhạc Sinh Hào. Trong quân khu Lan Thành, tư lệnh Nhạc coi anh ta là cháu ruột, hỗ trợ anh ta kinh doanh ở Lan Thành. Bây giờ là ông trùm của gia sản hàng trăm triệu ở Lan Thành. Lúc đầu, Lỗ Mãi đã bị sốc, sau đó là tức giận. Võ Tòng, cậu không sợ hắn ta khiến cậu chết không còn mảnh xác hả? Anh ta có giỏi thì cứ thoải mái tới. Nếu tôi thiếu mất một ngón tay, mọi thứ của anh ta sẽ tan thành mây khói. Người không còn mảnh xác nào là hắn, không phải tôi. Võ Tòng, cậu. Sếp Lỗ, vậy là xong rồi. Anh hãy về cơ quan nhanh chóng. Làm gì cần làm. Sau khi Võ Quân ra khỏi nhà tạm giam, anh ta không quay lại Lương Sơn Bạc, mà bị chủ bà Võ Quốc Văn đón đi, giao chìa khóa xe hơi trị giá 600.000 tệ, biệt thự 150 m², cấp vốn dự án 5 triệu tệ, chứng từ tài sản trị giá 30 triệu tệ. Anh ta nhận từ tay chủ bà Võ Quốc Văn. Võ Quân không hiểu rõ chuyện gì đang xảy ra. Nhạc Sinh Hào không phải muốn khử anh ta sao? Tại sao lại đem 1/3 tài sản cho hắn? Có ý định để anh ta đối phó với Võ Tòng à? Hắn không hiểu rõ, nhưng Võ Quân biết một điều. Từ nay, Võ Quân trở thành triệu phú. Một tuần trước, Võ Tòng đã gửi một tờ giấy nhỏ cho Nhạc Sinh Hào. Nhạc Sinh Hào bắt đầu cảm thấy tương lai của mình không tốt. Có lẽ một ngày nào đó, một đội quân xông vào văn phòng của anh ta cũng không phải là không thể. Hào Tổng, mọi thứ đều thuận lợi. Tôi dám đảm bảo, Võ Quân sẽ không tiếp cận người ở Lương Sơn Bạc nữa. Còn gì mà anh không yên tâm? Nhạc Sinh Hào vặn cổ một cái, khuôn mặt trống rỗng nhìn về phía trước. Quốc Văn, tôi đã công chứng tập chứng từ tài sản này rồi. Đó là của anh và Võ Quân. Võ Quốc Văn căng cứng cơ thể, mắt nhìn chằm chằm vào khuôn mặt của Nhạc Sinh Hào. Hào Tổng, anh, ý nghĩa của điều này là gì? Quốc Văn, anh đã lấy tài sản của tôi, anh nên hiểu ý của tôi. Tôi không hiểu. Võ Quốc Văn, anh phải hiểu. Tôi, Nhạc Sinh Hào, đã gây rắc rối với quá nhiều người trong giới Hắc đạo và Bạch đạo. Không chừng ngày mai tôi sẽ không thể trở về. Liệu tôi có phải quyên góp tài sản này như một khoản đóng góp từ thiện không? Hoặc là bị họ thu giữ mà không để lại một đồng nào? Câu chuyện cười. Hào Tổng, tôi hiểu rồi. Thật sự hiểu được không? An tâm đi, có tôi ở đây. Mọi thứ của Hào Tổng sẽ không biến mất ở thành phố Lan Thành, sẽ không bị xóa bỏ. Hãy đi làm thủ tục. Đừng đến tìm tôi nữa. Đóng gói chứng nhận tài sản, bỏ vào cặp sách. Võ Quốc Văn bước ra từ văn phòng tòa nhà Yến Vũ Ca Thành, tưởng tượng cuộc sống mới của mình. Nhạc Sinh Hào ngồi trên bàn làm việc của mình, cười nhếch miệng. Võ Tòng, hỗn tiểu tử, vở kịch của chúng ta chỉ mới bắt đầu. Hãy chờ đợi cho đến khi tôi trở lại. Lương Sơn Bạc trong tháng Chạp, những bông tuyết trắng tinh nhẹ nhàng rơi từ không trung. Võ Tòng, cậu nói đón 10 chiếc xe tải lớn mới về. 3.000 mẫu ruộng bậc thang đã hoàn thành, tôi có thể hiểu được. Nhưng tại sao phải hoàn thành trước ngày 24 tháng Chạp? Sau ngày 24 tháng Chạp không được sao? Cậu Hứa ơi, cậu vẫn chưa hiểu à? Con gái nhỏ của Võ Tòng, cô bé được sinh ra vào tối ngày 25 tháng Chạp năm ngoái. Sinh nhật của Bối Bối là ngày 25 tháng Chạp. Trong lòng Võ Tòng, từ khi con gái của cậu ta được sinh ra, cậu ta đã trở thành một người khác. Mọi người đều biết chuyện đó. Vì vậy, trước ngày 24 này, phải hoàn thành một số việc. Hứa Kiến Quốc dường như đã nghe hiểu rồi. Võ Tòng, ông nội nói rằng ông ấy sắp đi. Ông nội gọi anh. Ông nội có việc quan trọng muốn sắp xếp cho anh. Nghe về chuyện của ông nội, Võ Tòng vội vàng đi đến nhà chú Hai. Ông nội, có điều gì muốn nói? Ông nội nói cho cháu nghe. Võ Tòng, chỉ có thể nói với cháu, thằng Hai không tin ông nội. Bố mẹ ông nội cũng không tin ông nội. Cháu phải tin ông nội.
Được rồi, ông nội nói đi. Ông nội, cháu tin ông. Những người đứng bên cạnh giường không nghe rõ những câu nói này. Võ Tòng, ông nội nói với cháu, cậu ấy không phải là chú ba. Không phải, bố mẹ ông nội không tin, chú hai cũng không tin ông. Bị oan cháu ơi, cháu phải tin ông nội không thể nhận chú ba. Người già 84 tuổi mơ mơ màng màng chuyện này. Trong lòng như gương sáng, Võ Tòng cảm thấy ông nội nói là sự thật về một chuyện. Ông nội, cháu tin ông, cháu hiểu ý ông nội, ông yên tâm đi, cháu có thể xử lý tốt. Võ Công lấy ra một ống tre nhỏ đưa cho Võ Tòng. Phản ứng đầu tiên của Võ Tòng là liên quan đến chuyện của chú ba. Liên quan đến chuyện của vợ lẽ ông nội sau khi nhảy xuống vực. Võ Tòng, con lấy những gì họ viết đi, cậu ấy không phải chú ba của con. Cháu có tin ông nội không? Ông nội, cháu tin ông. Nói xong chuyện này, Võ Công có chút tinh thần. Võ Tòng cho ông nội ăn một bát cơm. Nếu ăn được thì chứng tỏ không có gì. Lỗ Mãi và Cao Viễn đã nhận được tin tức, việc Nhạc Sinh Hào đã chuyển nhượng tài sản một cách lén lút. Họ cho rằng thời điểm bắt người đã đến. Chỉ cần đưa cho Nhạc Tư lệnh một tin tức, ngay lập tức có thể bắt Nhạc Sinh Hào. Nhưng bằng chứng ở đâu, không thể nói là Võ Tòng đã nói cho họ biết được. Wow, hơn 10 triệu cơ à, anh Võ Quân của tôi phát rồi. Nhưng Nhạc Sinh Hào đã chuyển tài sản này cho chú ba tôi. Mục đích rõ ràng là muốn chú tôi làm hại tôi. Hoặc có thể nói là không thành công với anh trai Võ Quân của tôi. Võ Tòng, vấn đề nằm ở đây. Tại sao Nhạc Sinh Hào chọn chú ba của cậu? Anh ấy là chú ba của cậu. Nhạc Sinh Hào đã sai chú ba làm hại cháu mình. Chú ba cậu đã nhận số tiền này mà không nhận người thân à? Võ Tòng đã kể lại câu chuyện về ông nội khi ông còn trẻ. Lại lấy ra tờ giấy trong ống tre mà ông nội đã cho. Xếp lỗ, phải gọi Võ Quốc Văn là Mã Quốc Văn. Tên đúng là Mã Y Mỹ, có 5 nhân chứng, theo thứ tự là Mã Nhất Minh, Mã Nhất Quân, Mã Nhất Quốc, Nhạc Sinh Hào, Nhạc Ngưu Diệu. Cái gì? Nhạc Sinh Hào? Cậu nói nhân chứng có Nhạc Sinh Hào à?